chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh ăn là một chảo phá lấu nha mọi người. Thì cái món này Quỳnh đã nấu rất là nhiều lần, Quỳnh chia sẻ với mọi người rồi. Hôm nay thì Quỳnh bưng lên ăn thôi mọi người ơi. Ở đây thì Quỳnh làm một chén nước chấm nha. Nước chấm hôm nay thì Quỳnh cho là muối, muối này là muối chấm hoa quả đó mọi người, chứ Quỳnh không có cho bị nhiều muối. Muối chấm hoa quả với lại nước tắt mà Quỳnh dắt ra sẵn nè, mình cho một chút xíu vô đây nha, để chút mình chấm, còn một chút xíu nữa Quỳnh cho vào bên đây, rồi mình sẽ quậy lên. Cái nước chấm hoa quả này, cái muối chấm hoa quả đó mọi người, thì nó có vị hơi ngọt ngọt và cay cay cho nên Quỳnh thích nha. Còn nếu mà mình không thích đó thì mình ăn cái gì quên ta, muối tiêu cũng được nha. Rồi cho miếng ớt vào. Rồi bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Quỳnh cũng đói quá rồi mọi người ơi. Mình sẽ cắt vài miếng. Rồi cái mình cho vào ở bên trong cái tô này nha. Ngon ghê cho mọi người. Đầu tiên là cái miếng này là ở bên Việt Nam mình gọi là tổ ong nha mọi người. Tổ ong cắt nhỏ nhỏ ra. Hồi nãy Quỳnh thử là mình thấy nó mềm rồi. Còn chút nữa bỏ vô nhai nguyên miếng thì sợ nhai không có nổi nha mọi người. Tại vì mọi người biết làm sao không, cái răng mình bây giờ nhìn răng nó chạy á, cho nên cái răng nó cũng không có được giống như nó chưa vô cố định cho lắm á, chứ như là nó chạy, cho nên cái chân răng nó không có được chắc đó mọi người. Khi nào mà nó ổn định cái răng thì cái răng nó mới chắc nha. Lúc đó mình ăn cái gì cũng được. Ở bên đây thì là ở bên đây thì mình gọi là cái gì ta, mình gọi là khăn lông hết ta. Rồi bên Việt Nam á mọi người, bên Việt Nam cái này gọi là kỷ niệm tuổi học trò nha, mê lắm mọi người. Ở bên đây thì Quỳnh làm thêm tô mì nha. Tô mì hồi nãy Quỳnh không nấu lên sẵn trước, Quỳnh quay là bởi vì nó nở nhanh mọi người. Đó, đã chưa mọi người ơi. Mình cho thêm là một ít ớt vào. Đó, một ít ớt. Thêm tí bên đây là một chút xíu là nước cốt tắc nha mọi người. Phải là nước cốt tắc mới ngon nha. Thêm vài cọng rau răm vào nữa. Có ai nhớ kỷ niệm tuổi học trò không? Hồi xưa trời ơi, ăn mà bị công an dí, chạy chung với cái bà bán phá lấu luôn nha mọi người. Chạy chung với bà bán phá lấu. Hôm nay mà cô bán phá lấu, cô nhìn thấy con chắc cô cũng mắc cười. Mà giờ chắc cô không nhận ra con, tại vì hồi xưa là con còn tuổi teen quá, mà còn giờ cái mặt con già chá cô nhận không ra. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Mình sẽ chấm nha mọi người. Trời ơi nó đã. Để vậy mọi người dễ thấy nè, để vậy mọi người không thấy nha. Đó, mình chấm xíu. Nó đã mà. Cái này là phải ăn với mì gói mới đúng chỉnh. Bao nhiêu lần nấu là vẫn bao nhiêu lần thèm. Mà mọi người biết hồi xưa á, nó ăn tranh thủ ăn chứ làm gì mà có mì gói hoặc là bánh mì mọi người. Mà không biết mắc cái trứng gió gì ngày nào cũng ăn mà ghiền thèm. Còn miệng chấm miệng đã béo ghê. Mình tranh thủ mình ăn cái tô mì trước nha, chứ để nó nở mà. Quỳnh ở Nhật mình không có mua đầy đủ được như bên Việt Nam. Ở đây còn thiếu lá mía nè mọi người, rồi có thiếu luôn cả bao tử bò, rồi cả luôn nè cái gì quên ta, nói chung là nhiều thứ lắm mà.
mua được 3 loại. Hồi xưa khi mà ở Quỳnh, mỗi lần mà về Việt Nam Quỳnh ăn, tô phá lấu 20.000. Bây giờ chắc lên giá mà. Cái thời xưa khi mà Quỳnh đi học, tô phá lấu chỉ có 2.000 đồng. Mà hồi xưa là đi học cũng được có 2.000 thôi mà. Dạo nàng ba sa nó lớn mà. Quỳnh kêu nó xuống ngồi ăn với Quỳnh nóng ngọt mà. Nó ăn xong của nó là bắt đầu nó không chịu lên nữa. Cho nên chắc món bio chắc ha Quỳnh xuất hiện là nhiều chứ nó rất ít mà. Hôm nay ở nhà Quỳnh Bảo nhưng mà Bảo tan lá. Hôm nay mình ăn món này đúng bài. Hôm qua là Quỳnh thu hoạch rau củ quả đó. Hy vọng là hôm nay cái vườn nó không ngày mai nó sẽ không te tua. Công nhận bả tổ ong này ngon kìa mà. Nó da sự thật. Chấm với cái nước cốt mà tắt muối. Cái nước súp thì béo của nước cốt dừa. Bởi vì nó ngon. Làm điên đảo bao nhiêu con người. Chùm cuối cũng mê món này nha mọi người. Hôm bữa cho ăn thử. Tại vì cái nấu cái này thì mình cũng có cho một chút xíu bột cà ri á, cho nên là ảnh ăn được. Múc để rỉ ngoài đó mọi người. Mà vẫn còn một chảo mình nấu nhiều quá. Tại vì mình thích mình nấu quá trời luôn. Ăn chung với ớt cay quá. Năm nay bên Việt Nam á mọi người là bắt đầu chương trình học online á. Mấy em nhỏ mà nói chung là mình học cấp 2 còn đỡ đi. Mấy em nhỏ mà mới bắt đầu học lớp 1 á mọi người, chưa biết chữ sao sử dụng máy tính, sử dụng điện thoại ta. Rồi đỡ là gia đình
Không có điều kiện có một cái điện thoại mà nhà 2-3 đứa con là sao trời. Nhiều lúc cái dịch này nhiều lúc nó làm cho con người ta lao đao nha. Mọi người hay hỏi Quỳnh là bên đây Quỳnh nấu tùm lum tùm la, Quỳnh đi đâu được hả? Quỳnh chỉ đi vòng vòng trong cái quận của Quỳnh được thôi nha mọi người. Quỳnh không có ra được cái quận của Quỳnh. Ở bên Việt Nam thì không có cho ra khỏi phường nha. Nói chung là ở trong nhà. Còn ở Nhật thì không ra khỏi quận nha. Nên Quỳnh vẫn đi chợ bình thường được. Nói chung không có ăn uống ngoài đường mà. Chỉ đi siêu thị đi về thôi. Mấy quán ăn á, thì người ta vẫn bán mà hầu như là ít khách lắm. Hầu như người ta đi siêu thị là chính. Người ta vẫn đi học, đi làm bình thường nha mọi người. Không có nghỉ nha. Nghỉ là coi như đói luôn đó mọi người. Phải có người trồng rau, trồng đồ thì mình mới mua đồ gì mình ăn được. Chứ không có thì làm sao. Quỳnh ở nhà Quỳnh trồng cũng đâu có đủ gì đâu mọi người. Thịt nữa. Mình cầm viên miếng mình chấm này mọi người. Bớt nóng vậy ta. Trời, nó vẫn còn nóng lắm mà. Chấm à. Cái đục heo nó ngon mà. Không chảy. Mình lựa cái nào mình sắn nguyên miếng ăn mới đã nha. Cho nguyên miếng luôn. Cái ruột heo mình hầm mềm, ăn đã vậy hả? Miếng này cũng mềm. Cái chảo ở đây mình vẫn để lửa mọi người, nhưng mà để nó ấm thôi chứ không để sôi nha. Sôi cái nó giống như là nó bị mất đi cái độ béo của nước cốt dừa. Mình nấu vô sau cùng nó nước cốt dừa. Wow, ngon quá mọi người. Mình cố tình cắt mấy này ra ngắn ngắn để mình ăn cho dễ.
Cái phần phèo béo ghê. Nó đã. Cho thêm chút xíu nước cốt nước cốt tắt cho nữa cho nó chua chua. Một chút xíu muối nè. Đó, cho nó vô mắt. Quậy lên. Công nhận mình cho chút xíu muối vào nó khác liền không? Trời mưa bão đầm đìa mà mình ăn món này hay nhức nách mà. Thêm miếng này nữa nha. Được không ta? Đây. Cái phần thanh long ngon quá. Nó khỏi đạo quá. Phần thanh long cũng ngon chứ nào ngon. Nóng ngon quá. Giữa hai cái món phá lấu, một là phá lấu bò làm như thế này nha, bà phá lấu heo nhưng mà Quỳnh cũng thích ăn nào phá lấu bò mà. Nó đã ngưng như mọi người, ngon quá à. Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh á, mọi người hãy bấm đăng ký, like, ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.